Xin chào mừng các bạn đến với kênh LayChat1vn. Kênh chia sẻ mọi thứ về cờ vua, từ khai cuộc, trung cuộc cho đến tàn cuộc. Các cạm bẫy, các ván cờ hay, các bí quyết, thủ thuật về cờ vua đều có trên kênh. Do đó các bạn hãy đăng ký kênh để theo dõi và nâng level chơi cờ của các bạn lên nhé. Có ai trong các bạn chơi cờ một cách ngẫu nhiên không? Bạn có thấy buồn vì mình chơi hoài nhiều năm trời mà vẫn phát triển rất là chậm? Bạn có cảm thấy khó khăn khi phân tích những nước đi không? Bạn có cần lời khuyên để tìm ra những nước đi tối ưu một cách nhanh chóng không? Bạn có cần một phương pháp phân tích nước đi hiệu quả không? Nếu bạn trả lời có thì đây là video dành cho bạn đó. Các bạn cố gắng xem hết video vì tôi tin nó thật sự hữu ích cho các bạn, và trong phần cuối video tôi còn có một câu đố rất thú vị dành cho các bạn. Chúng ta bắt đầu nào. Tôi tin chắc là hầu hết các bạn đều cảm thấy cờ vua là một trò chơi, một môn thể thao rất là phức tạp, vì nó đòi hỏi bộ não phân tích, xử lý, giải quyết và đưa ra quyết định một cách nhanh, chính xác. Trong một ván cờ, bạn thường xuyên phải trả lời cho hàng loạt câu hỏi như: đối thủ đi nước cờ đó mục đích gì? Đối thủ sẽ đi nước nào tiếp theo? Nước cờ tốt nhất mình nên đi là gì? Nước cờ đó đã tính chính xác hay chưa? Tôi nên tấn công hay phòng thủ? Quá nhiều câu hỏi đặt ra trong đầu và mình phải trả lời. Nhưng đó có phải là những câu hỏi đúng không? Thì đó là những vấn đề chính mà video này sẽ truyền tải đến các bạn. Tôi sẽ đưa ra cho các bạn 5 bước bạn suy nghĩ để bạn có sự lựa chọn chính xác khi thực hiện một bước đi, giúp bạn dễ dàng làm chủ cuộc chơi và nâng trình độ chơi cờ của bạn lên một tầm cao mới. Ok, vậy 5 bước đi này là gì? Đó là 4 bước phân tích SWOT, rất phổ biến trong kinh doanh nhưng hoàn toàn có thể áp dụng trong cờ vua. Và bước thứ 5 tôi sẽ thảo luận với các bạn ở cuối video. Phân tích SWOT là tập hợp viết tắt với những chữ cái đầu tiên của các từ trong tiếng Anh. Strength, điểm mạnh; weakness, điểm yếu; opportunity, cơ hội; threat, các mối đe dọa, là một mô hình nổi tiếng trong phân tích kinh doanh của doanh nghiệp. Vậy làm thế nào để chúng ta sẽ áp dụng chúng trong cờ vua? Vâng, tôi sẽ giải thích cho các bạn thông qua các ví dụ cụ thể sau và yêu cầu các bạn suy nghĩ cùng với tôi để tránh mất thời gian của bạn nhé. Ta đi vào tình huống đầu tiên. Ở vị trí này, sau khi đối phương lên mã, đến lượt trắng và bạn muốn chơi tốt lên D3, và bạn sẽ tự đặt ra những câu hỏi gì để xem liệu nó có đi chính xác không. Hai câu hỏi mà tôi đề nghị bạn ở đây là: điểm mạnh của nước đi này là gì? Điểm yếu tiềm tàng của nó. Chúng ta sẽ phân tích điểm mạnh trước. Hãy xem nào. Nếu bạn đi tốt lên D3, bạn sẽ kiểm soát được hai ô C4 và E4. Tốt ở D3 sẽ hỗ trợ tốt E4, giúp bạn củng cố trung tâm vững chắc. Một điều tốt nữa là mở đường chéo cho tượng trở nên thông thoáng hơn, sẽ giúp đỡ trong việc phát triển thế cờ sau này. Đó là hai điểm mạnh mà chúng ta có thể thấy. Bây giờ ta xét đến các điểm yếu đằng sau. Bạn thấy trước khi đi và sau khi đi tốt D3 có điểm gì khác biệt không? Một điều hiển nhiên là bạn sẽ mất quyền kiểm soát hai ô C3 và E3. Thứ hai là mã C3 không còn được bảo vệ, dễ dàng bị đối phương tấn công. Thứ ba là đường chéo này bị tốt D3 cản, khiến tầm hoạt động của tượng bị thu hẹp. Thứ tư là bạn thấy vua đang phơi bày, dễ dàng bị đối thủ chiếu và ghim. Ngoài lựa chọn lên tốt D3, trắng có thể lên tượng B2. Ta lại tiếp tục quy trình đặt câu hỏi như trên. Đâu là điểm mạnh và điểm yếu? Điểm mạnh là nó hỗ trợ mã và bảo vệ cả xe nữa, khi không được bảo vệ trước đó. Thứ hai là đi tượng đến B2 sẽ giúp trắng kiểm soát đường chéo A1H8 về sau. Bất cứ khi nào bạn cũng có thể mở cuộc tấn công vào trung tâm bằng cách di chuyển mã của mình. Bây giờ ta xét đến điểm yếu. Khi đi tượng B2, tốt D2 sẽ mất một bảo vệ, nhưng chúng ta cũng có một số quân khác bảo vệ như mã, nên nó không phải là vấn đề. Thứ hai là tượng không được bảo vệ khi đến đây.
nhưng không thấy mối đe dọa nào với nó ngay lập tức. Vậy là bây giờ ta đã có tất cả thông tin cơ bản về điểm mạnh và điểm yếu của cả hai. Bạn thấy thế nào? Đi tốt đến D3 hay tượng đến B2, nước nào tốt hơn? Các bạn hãy dành 5 giây cùng tôi thực hiện một khảo sát bằng cách click vào chữ Y trong góc trên này nhé. Như các bạn thấy, luôn có điểm mạnh và điểm yếu đằng sau mỗi nước đi. Mục tiêu của bạn là thu thập càng nhiều thông tin càng tốt và sử dụng nó đánh giá nước đi của bạn. Chúng ta đã không thực hiện bất kỳ tính toán nào phức tạp, cũng không suy nghĩ quá sâu xa. Nếu bạn nắm được những thông tin này thì việc quyết định của bạn trở nên đơn giản hơn. Sang tình huống tiếp theo, ta sẽ tìm hiểu hai bước kế tiếp trong quy trình SWOT là cơ hội và mối đe dọa bằng cách phân tích cách suy nghĩ của đối thủ. Đến lượt đối phương và đi mã E4. Giống như tình huống trên, ta cũng cần thực hiện theo thứ tự để nghiên cứu nước đi này của đối thủ. Đầu tiên ta cần xem có mối đe dọa nào với ta không. Bằng cách tìm xem điểm mạnh của cờ đen là gì. Mã đến E4 có dụng ý gì đây? Hãy suy nghĩ cùng tôi nào. Thứ nhất là mã đi vào trung tâm và được bảo vệ rất tốt bởi tượng và tốt đen. Bạn không có quân cờ nào tấn công nó, vì vậy khó có thể đẩy lùi nó lại. Thứ hai, mã đen đang ở trung tâm và kiểm soát 8 ô cờ này. Sức mạnh mã đen được phát huy tối đa. Cờ trắng phải cẩn thận ở ô F2 và G3. Nhưng mà ngay lúc này, hai ô vẫn có quân bảo vệ. Thứ ba, việc đi mã đến E4, đen còn khai thông đường chéo này cho tượng đen, giúp cho tượng hoạt động tích cực hơn. Thứ tư là ta xét xem mã đen có đang tấn công quân cờ nào của ta không. Các bạn thấy mã đen đang bắt tốt C3, nhưng nó vẫn được bảo vệ. Mã đen cũng đang tấn công mã trắng, nhưng nó vẫn đang được bảo vệ tốt. Sau khi phân tích các điểm mạnh của đối thủ, ta cũng cần cẩn thận nhưng không có mối đe dọa nào ngay lập tức. Bây giờ ta bước sang bước tìm cơ hội ở nước đi của đối thủ. Muốn vậy chúng ta cần tìm điểm yếu của nước đi này. Anh ta có để lại bất kỳ lỗ hổng nào trong vị trí mình không? Hãy quan sát và so sánh trước và sau khi di chuyển. Trước đó mã đen đang kiểm soát 8 ô này. Khi đi đến E4, anh ta không làm điều đó nữa. Vì vậy bạn có thể tìm cơ hội ở đây. Tôi đoán là các bạn đã tìm thấy nó rồi. Đó là nước đi mã đến D7, bắt đôi hậu và xe đen. Bằng cách suy nghĩ có hệ thống như thế này, bạn sẽ không bao giờ bỏ lỡ những cơ hội trong cuộc chơi. Đó là sức mạnh của phương pháp phân tích SWOT. Có vẻ chúng ta đang dành nhiều thời gian cho mỗi nước đi, nhưng thực ra nếu bạn bắt đầu áp dụng thường xuyên trong tất cả các ván cờ của mình thì nó sẽ trở thành một thói quen và không còn làm bạn khó khăn nữa. Bạn sẽ không tạo ra bất kỳ sai lầm ngớ ngẩn nào, và đó là cải thiện rất lớn. Chúng ta sẽ nâng cao hơn bằng cách xét tiếp ví dụ thứ ba. Các bạn thấy đối thủ chúng ta đi trước bằng cách đi tốt đen D4, tấn công mã của mình. Một lần nữa ta lại áp dụng quy trình suy nghĩ tương tự. Các mối đe dọa cho trắng là gì? Tức là ta đi tìm điểm mạnh của đối thủ. Một điều hiển nhiên là tốt đang đe dọa mã trắng, và có nhiều bạn mắc sai lầm ở chỗ này. Ngay khi thấy quân cờ của mình bị tấn công thì lập tức tìm cách bảo vệ nó mà không phân tích thêm gì nữa, và đó là một vấn đề. Bạn cần phải tuân theo đầy đủ các bước của quy trình. Đây chỉ là mối đe dọa, bạn cần phải suy nghĩ về cơ hội của mình, tức là phải suy nghĩ về điểm yếu đối thủ mà tốt đen để lại khi di chuyển. Hãy so sánh và đánh giá. Khi tốt đen di chuyển thì nó đã làm suy yếu hai ô C4 và E4 mà trước đó nó đang kiểm soát. Một cơ hội nữa là tốt trắng có thể thí tốt để mở trung tâm, vì vua đen vẫn còn ở giữa. Còn gì nữa ta? Các bạn có thấy con tốt này không? Chúng ta có thể tấn công vào con tốt không được bảo vệ này. Dĩ nhiên là có thể, vì tượng đang kiểm soát đường chéo này.
Và sau khi ăn tốt C6, tượng còn chiếu bắt xe. Đen không thể ăn mã của ta. Sau khi vua qua F8, ta ăn xe A8. Vậy là tôi đã chỉ các bạn bước thứ 5 trong quy trình suy nghĩ của chúng ta rồi đó. Có nghĩa là chúng ta tìm cơ hội trong nguy hiểm. Đó là tất cả 5 bước suy nghĩ chiến lược mà một bậc thầy cờ vua cần có. Chúng ta đi tiếp đến ví dụ thứ tư. Ở vị trí này đen đi tốt đến F6, tấn công mã. Chúng ta thực hiện quy trình suy nghĩ một lần nữa. Đây là nước đi của đối thủ thì điểm mạnh và điểm yếu của đối thủ là mối đe dọa và cơ hội của ta. Ta thấy ngay lập tức mối đe dọa là anh ta đang tấn công mã của mình. Bây giờ so sánh với vị trí trước đó, chúng ta thấy tốt này không còn kiểm soát hai ô E6 và G6, nên chúng trở nên tương đối yếu. Vua đen cũng hơi bộc lộ dọc theo đường chéo này. Và bạn đã có tất cả thông tin. Tiếp theo bạn sẽ ra quyết định để đối phó với mối đe dọa này. Nhưng chú ý bạn không được đem tượng đến B5 chiếu, bạn sẽ gặp rắc rối. Vì đen chỉ đơn giản là lên top C6 cản chiếu và bắt lại tượng. Vậy là bạn có hai quân bị tấn công. Do đó, nếu muốn bỏ qua sự đe dọa thì bạn cần có một đợt tấn công mạnh mẽ hơn nhé. Vậy là tôi đã chỉ bạn tất cả bí quyết phân tích một nước đi. Làm thế nào và làm những gì để những thay đổi nhanh chóng diễn ra. Không thể trong một sớm một chiều có ngay kết quả tốt nhất, với tất cả mọi chuyện đơn giản như lật bàn tay. Nhưng khi đã lựa chọn một cách suy nghĩ có hệ thống, bạn có thể tận dụng cơ hội và loại bỏ những sai lầm khỏi nước đi của mình. Giống như tập thể thao, cần phải có quyết tâm và sự nỗ lực. Chúng ta có thể luyện tập trong tất cả các ván cờ. Suy nghĩ hướng đến sự thay đổi càng nhiều thì kết quả thu nhận lại càng tốt. Có thể phải tốn thời gian nhưng chắc chắn bạn sẽ thay đổi cách suy nghĩ chiến lược, giành lại quyền kiểm soát tốt nhất và gặt hái những kết quả tuyệt vời như mong muốn cho đam mê cờ vua của bạn. Ok, được rồi, còn đây là câu đố. Trắng đi trước giành chiến thắng thế nào đây các bạn? Nếu bạn có câu trả lời hãy comment bên dưới video cho mình. Mình sẽ xem và phản hồi lại các bạn. Các bạn nhớ like, share và đăng ký kênh LayChat1vn nhé, để kênh ngày càng phát triển và mình sẽ có nhiều điều kiện cung cấp các video bổ ích chất lượng hơn cho các bạn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sắp tới.